Bạn ơi, hôm nay ra giăng lưới nha các bạn. Nước ngập ruộng hết rồi các bạn ơi. Nước ngập. Nước ngập mênh mông, ngập ruộng mênh mông. Ngập nước này, mình lo với nước này. Ruộng gặp nước mênh mông luôn. Để thả lưới nha các bạn. Qua mấy ruộng trống bên kia, ruộng trống bên đây này. Qua mấy nó mấy trống ngập nước đó, thả ruộng, thả lưới.
có gì không nè. Dưới này sâu lắm, chỗ này sâu lắm, thả không được. Các bạn ơi, mình mới thả lưới nè các bạn. Đây thả lưới mình nè. Thấy không? Đó, cục phao đen đen á. Đó. Luôn ngập trắng luôn ơi. Coi cái lưới có dính có cá gì không đó các bạn. Thăm lưới có dính gì.
Cá này các bạn ơi, cá thì ít mà cua thì nhiều. Cá ít nè, cua thì nhiều. Cá thì được ít nè, cua thì quá trời cua. Nhiều cua đây đủ nấu ngồi nồi canh nữa.